Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những tập gần nhất, có một thiếu niên tên Thập Tam đã xuất hiện. Người này thoạt nhìn bên ngoài rất có nét giống Vương Lâm. Hơn nữa, người này lại có mang thiên phú tu luyện phải nói là kỳ tài. Cũng vì thế mà sau này, Vương Lâm đã thu nhận cậu làm đệ tử. Chẳng những vậy, trải qua thời gian mà tình thầy trò của Vương Lâm dành cho đại đệ tử Thập Tam ngày càng trở nên sâu đậm. Thứ tình cảm ấy mạnh mẽ đến mức nam chính của chúng ta chẳng những cất công đoạt về tinh huyết của Lôi Cát, một kẻ thuộc hoàng tộc của Cự Ma tộc để tu luyện thân thể cho học trò, mà đến cả tiên thuật truyền thụ cũng phải là bộ trung phẩm, tiên thuật hoàn chỉnh được tuyển chọn tỉ mỉ. Thậm chí, Vương Lâm còn chẳng tiếc một giọt huyết sắc tinh thuần của vương tộc cổ thần điểm vào mi tâm, khai mở cho Thập Tam một con đường tiềm năng vô tận. Có thể nói, giữa thế giới tinh nghịch rộng lớn mà tàn khốc lại vô tình nổi bật lên một nhân vật dù không phải là trung tâm của vũ trụ, thế nhưng lại chiếm một vị trí không gì thay thế nổi trong lòng Vương Lâm và cả độc giả. Anh ấy chính là Thập Tam. Xuất thân từ một thổ dân bình dị nơi yêu linh chi địa, Thập Tam đã kinh qua muôn vàn khổ ải, từ trong tuyệt vọng mà tái sinh, để rồi trở thành đại đệ tử kế thừa gần như trọn vẹn đạo thống và cả khí chất sát phạt quyết đoán của sư phụ. Ngay từ thuở ban đầu, Thập Tam đã bộc lộ thiên phú kinh tài đối với luyện hồn thuật, vượt xa hết thảy mọi người trong bộ lạc. Tốc độ tu luyện của cậu thần tốc đến độ khiến người ta cũng phải bàng hoàng kinh ngạc. Nhưng con đường tu tiên nào có trải hoa hồng, trong cuộc chiến tranh đầu tiên để giành lãnh thổ, Thập Tam đã bị bắt, kẻ địch phá hủy kinh mạch của cậu khiến căn cơ hủy diệt, con đường tu luyện tưởng chừng đã hoàn toàn khép lại. Biết được chuyện này, Vương Lâm hiểu đây chẳng khác gì một lời tuyên chiến sống, bởi vậy anh ấy đã liền đến bộ lạc đó, một mình nhổ cả một bộ lạc rồi treo lơ lửng trên trời cao và luyện hóa bọn chúng. Còn Thập Tam, sau lần đó, hắn không cam tâm trở thành một phế nhân. Chính vì thế, hắn đã nhiều lần nỗ lực tu luyện, nhưng kết quả chỉ là thất bại đầy cay đắng. Nhận thấy trong xương cốt cơ thể của đệ tử ẩn chứa một lượng yêu lực khổng lồ, Vương Lâm quyết định truyền lại cho cậu thuật luyện thể của Cự Ma tộc, mở ra một chương hoàn toàn mới trên con đường tu hành. Tuy nhiên, kiếp nạn dường như vẫn chưa chịu buông tha cho Thập Tam. Trong khi Vương Lâm bế quan ở hư phủ của Thanh Lâm, Thập Tam và Hổ Bào đã bị phó thống lĩnh Tư Mã Viêm bắt giữ vì tư thù cá nhân với Vương Lâm. Lần này, Thập Tam còn thê thảm hơn trước, hắn bị sinh sinh bóp nát toàn bộ gân cốt, chỉ còn lại một hơi tàn. May mắn thay, cậu được đô thống Tần Lâm cứu giúp. Tuy nhiên, trớ trêu thay, sau đó cậu lại trở thành vật phẩm để yêu tướng Mạc Lệ Hải tu luyện thần thông. Biết tin đó, Vương Lâm thực sự nổi cơn thịnh nộ, anh ấy bất chấp nguy hiểm buộc mình một thương, xông thẳng vào phủ yêu tướng để cứu người. Trong trận chiến ấy, bằng một chương ấn hư ảo lĩnh ngộ từ Vu Chi tiên giới, mang theo uy thế hủy thiên diệt địa, Vương Lâm đã khiến Mạc Lệ Hải kinh hồn bạt vía, buộc phải giao ra Thập Tam. Chứng kiến lòng trung thành tuyệt đối của đệ tử, dù kinh qua bao lần sinh tử, Vương Lâm quyết định dốc toàn lực bồi dưỡng cho Thập Tam. Đây chính là khoảnh khắc tình cảm sâu nặng và sự thiên vị của Vương Lâm dành cho đại đệ tử được thể hiện một cách rõ nét nhất. Thứ nhất, anh ấy giúp Thập Tam cải tạo thể chất đến tột cùng khi tìm đến Lôi Cát và rút cạn tinh huyết của hắn để Thập Tam ngâm mình, từ đó giúp thân thể cậu trải qua một cuộc lột xác kinh thiên động địa. Chưa dừng lại ở đó, Vương Lâm còn dùng đến thứ chân quý nhất của bản thân, đó là dùng tinh huyết của vương tộc cổ thần điểm lên mi tâm của Thập Tam, ban cho cậu tiềm lực trưởng thành vô hạn. Vương Lâm sau đó thậm chí còn lấy ra vô số pháp bảo từ trong túi trữ vật rồi nung chảy chúng, kế tiếp lại dùng thần thông luyện khí đỉnh cao xung nhập vào từng tấc xương, từng thớ thịt của Thập Tam. Dù quá trình này đau đớn đến tột cùng, Thập Tam vẫn nghiến chặt răng chịu đựng với một niềm tin duy nhất, đó là đặt trọn vào sư phụ. Thành quả của quá trình tái tạo nghịch thiên này là vô cùng mỹ mãn, nó đã biến thân thể Thập Tam thành một tiên thể chân chính, cậu đủ sức đối chọi trực diện với công kích của tu sĩ âm hư cảnh mà vẫn giữ được thần trí thanh tỉnh. Tiếp theo, việc thứ hai Vương Lâm làm chính là truyền thụ đạo thống đỉnh cao. Đầu tiên, Vương Lâm cẩn trọng lựa chọn từ tàng phẩm của một bộ trung phẩm tiên thuật hoàn chỉnh mang tên Tiên Phách, chia làm 3 bước và đích thân truyền thụ cho Thập Tam. Từ đó, Vương Lâm đã vạch ra một con đường tu luyện quang minh rộng mở cho đệ tử của mình. Ngoài ra, Thập Tam cũng kế thừa gần như toàn bộ thần thông tinh hoa của Vương Lâm từ Bắc Cực Đạo cho tới Nam Hành Bổn Nguyên. Và kể từ khi được Vương Lâm trợ giúp, trải qua mấy trăm năm rèn luyện và chinh chiến, Thập Tam đã trở thành cường giả mạnh nhất của luyện hồn bộ lạc, hắn đủ sức đối kháng với yêu soái cấp vấn đỉnh. Sau này, Vương Lâm đưa cậu cùng toàn bộ luyện hồn bộ lạc đến Vũ Chi tiên giới đặt dưới sự che chở của Thanh Lâm tiên đế. Khi gặp lại sư phụ, Thập Tam tha thiết mong được đi theo hầu cận. Thế nhưng, Vương Lâm đã dạy cho cậu bài học sâu sắc về sự độc lập. Trước lúc rời đi, Vương Lâm còn ban cho cậu một hạt giống ẩn chứa cảm ngộ về lôi và hỏa bổn nguyên cùng một phần huyết mạch tiên tộc tinh thuần, tiếp tục đặt những nền móng vững chắc nhất cho tương lai của đệ tử. Lòng trung thành của Thập Tam được đẩy lên đến cực hạn khi trong những năm tháng Vương Lâm mộng đạo, cậu đã cùng Tư Đồ Nam và các cường giả khác quyết trấn thủ bên ngoài trụ Tức Tinh, liều mình chống lại đại quân giới ngoại, nguyện bảo vệ sư phụ đến hơi thở cuối cùng. Sau cùng, Thập Tam chuyển thế tại Tiên Cương Đại Lục và trở thành một cô nhi tên Vương Thạch. Dù ký ức tiền kiếp đã phai mờ, thế nhưng sâu trong tiềm thức hắn vẫn luôn tồn tại một hình bóng vừa thân thuộc vừa ấm áp của sư phụ. Trong kiếp này, cậu tu luyện đến đỉnh phong bước thứ 2, sát phạt quyết đoán, thậm chí cậu còn từng tự tay đổ sát một đại năng bước thứ 3.
Tuy nhiên ở tại kiếp này, cậu lại chưa từng bái ai làm thầy, bởi lẽ trong tim cậu, ngôi vị đó vĩnh viễn chỉ dành cho một người duy nhất. Khi được Vương Lâm thức tỉnh, ký ức trở lại, hai thầy trò cuối cùng cũng đoàn tụ, Thập Tam cũng bước vào cảnh giới bước thứ 3, lĩnh ngộ sâu sắc đạo của sư phụ, trở thành người kế thừa xứng đáng nhất, một minh chứng sống động cho tình thầy trò sâu đậm. Ngoài Thập Tam, Vương Lâm còn 3 đệ tử nữa, mình đã làm riêng video về họ, mọi người muốn xem có thể tìm lại các video trước đó nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.